Chào các bạn. Hôm nay mình mời các bạn cùng trải nghiệm quãng đường từ cầu Treo, xã Ninh Quới A đến thị trấn Ngan Dừa, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu. Trên tuyến đường cặp theo con kênh Ngan Dừa - Cầu Sập. Tuyến đường này chạy song song với tuyến đường tỉnh 978 ở bên kia sông đó các bạn. Và bây giờ mời các bạn cùng đi với mình nhé. Hôm nay mình đi trên tuyến đường Lộ Đan. Tuyến đường này mới được nâng cấp mở rộng từ cầu Treo, xã Ninh Quới A đến cầu Bà Dòng thuộc xã Ninh Hòa, huyện Hồng Dân. Tuyến đường này mới được đưa vào sử dụng trong năm 2020 đó các bạn. Quãng đường hôm nay mình đi có chiều dài khoảng 12 km, chạy qua hai xã là xã Ninh Quới A và xã Ninh Hòa, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu. Đây là địa bàn của ấp Ninh Chài, xã Ninh Quới A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu. Địa bàn của xã Ninh Quới A có tuyến đường này chạy qua khoảng 3,5 km đó các bạn. Xã Ninh Quới A nằm ở phía đông nam huyện Hồng Dân, cách trung tâm huyện Hồng Dân khoảng 12 km. Xã Ninh Quới A được chia thành 10 ấp là ấp Ninh Chài, Ninh Chùa, Ninh Hiệp, Ninh Hòa, Ninh Lợi, Ninh Tiến, Ninh Phước, Ninh Thành, Ninh Thạnh và Ninh Thuận. Xã Ninh Quới A có diện tích là 32,42 km² đó các bạn.
Đây là cầu Le Le thuộc địa bàn xã Ninh Quới A. Bên kia sông là tuyến đường tỉnh 978. Tuyến đường tỉnh 978 bắt đầu từ quốc lộ 1A, đoạn cầu Dần Xây, cầu Sập thuộc huyện Vĩnh Lợi của tỉnh Bạc Liêu, chạy dài đến cầu Đỏ thuộc xã Vĩnh Lộc, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu. Có tổng chiều dài khoảng hơn 50 km đó các bạn. Bánh mì tươi đặc biệt thơm ngon, 3.000, 5.000 một ổ. Bánh mì đây. Bánh mì tươi đặc biệt thơm ngon, 3.000, 5.000 một ổ. Bánh mì đây. Bánh mì tươi đặc biệt thơm ngon, 3.000, 5.000 một ổ. Đây là quang cảnh người dân đang chuyển lúa từ trong kênh nhỏ ra sông lớn để bán cho các thương lái. Ở ngoài sông lớn, những ghe lúa lớn đang đậu để đợi thu mua lúa của người dân ở trong các kênh nhỏ đem ra đó các bạn. Đến đây là hết địa bàn của xã Ninh Quới A, đến địa bàn của xã Ninh Hòa, huyện Hồng Dân. Xã Ninh Hòa có tuyến đường này chạy qua khoảng hơn 5 km đó các bạn. Xã Ninh Hòa nằm ở phía đông của huyện Hồng Dân, phía đông giáp xã Ninh Quới A, phía tây giáp thị trấn Ngan Dừa, phía nam giáp huyện Phước Long, phía bắc giáp tỉnh Hậu Giang. Xã Ninh Hòa được chia thành 9 ấp là Ninh An, Ninh Định, Ninh Phước, Ninh Thành 1, Ninh Thành 2, Tà Ben, Tà Ki, Tà
Tà Ốc và xã Vĩnh An. Về lịch sử của xã Ninh Hòa, năm 1958, quận Phước Long có tổng Thanh Bình, trong đó có xã Ninh Hòa. Năm 1963, phân chia hành chính quận Kiến Thiện, có tổng Thiện Hạnh, trong đó có xã Ninh Hòa. Ngày 25 tháng 7 năm 1979, Hội đồng Chính phủ ban hành quyết định điều chỉnh địa giới hành chính một số xã của huyện Hồng Dân thuộc tỉnh Minh Hải, chia xã Ninh Hòa thành 2 xã, lấy tên là xã Ninh Hòa và xã Hòa Lợi. Ngày 9 tháng 11 năm 1990, quyết định của Ban Tổ chức Chính phủ điều chỉnh địa giới một số xã thuộc các huyện Hồng Dân và Vĩnh Lợi, tỉnh Minh Hải, sáp nhập xã Hòa Lợi vào xã Ninh Hòa. Ngày 25 tháng 9 năm 2000, Chính phủ Việt Nam ban hành nghị định điều chỉnh địa giới hành chính huyện Hồng Dân để thành lập huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu. Theo đó, xã Ninh Hòa thuộc huyện Hồng Dân. Xã Ninh Hòa có diện tích là 59,01 km². Đây là cây cầu treo bắc qua kênh Ngang Dừa Cầu Sập. Hướng này về thị trấn Ngang Dừa. Từ đây còn khoảng hơn 5 km thì đến thị trấn Ngang Dừa, huyện Hồng Dân. Hướng này về xã Ninh Quới A. Bên đó là trụ sở ủy ban xã Ninh Hòa, nằm trên tuyến đường tỉnh 978 đó các bạn.
Đây là cây cầu Bà Dòng. Đến đây là hết địa bàn của xã Ninh Hòa, đến địa bàn thị trấn Ngan Dừa, huyện Hồng Dân. Huyện Hồng Dân nằm ở phía bắc quốc lộ 1A, cách trung tâm thành phố Bạc Liêu 60 km. Phía bắc giáp huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang. Phía nam giáp huyện Phước Long. Phía đông giáp thị xã Ngã Năm, tỉnh Sóc Trăng. Phía tây giáp huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang và huyện Thới Bình của tỉnh Cà Mau. Huyện Hồng Dân có 9 đơn vị hành chính cấp xã trực thuộc, bao gồm một thị trấn Ngan Dừa và 8 xã là Lộc Ninh, Ninh Hòa, Ninh Quới, Ninh Quới A, Ninh Thành Lợi A, Vĩnh Lộc và Vĩnh Lộc A đó các bạn. Về lịch sử của huyện Hồng Dân, huyện Hồng Dân được đặt theo tên Trần Hồng Dân, một nhà cách mạng năm 1916-1946. Huyện Hồng Dân được chính quyền cách mạng của lực lượng Việt Minh thành lập vào năm 1947. Ban đầu thuộc tỉnh Rạch Giá do đổi tên từ huyện Phước Long trước đó. Năm 1952, huyện Hồng Dân được giao cho tỉnh Bạc Liêu. Tháng 10 năm 1954, huyện Hồng Dân trở lại thuộc tỉnh Rạch Giá. Tháng 10 năm 1957, huyện Hồng Dân thuộc tỉnh Sóc Trăng. Tháng 11 năm 1973, Khu ủy Tây Nam Bộ quyết định tái lập tỉnh Bạc Liêu. Khi đó huyện Hồng Dân lại thuộc tỉnh Bạc Liêu cho đến năm 1976. Tháng 2 năm 1976, Hồng Dân trở thành huyện thuộc tỉnh Minh Hải. Ngày 6 tháng 11 năm 1996, Quốc hội Việt Nam ban hành nghị định điều chỉnh địa giới hành chính một số tỉnh. Theo đó, chia tỉnh Minh Hải thành 2 tỉnh là Bạc Liêu và tỉnh Cà Mau. Khi đó huyện Hồng Dân thuộc tỉnh Bạc Liêu. Đó là cây cầu vượt nối tuyến đường tỉnh 978 vào trung tâm thị trấn Ngan Dừa, huyện Hồng Dân đó các bạn. Đây là tuyến đường mình vừa đi qua. Và bây giờ mình đi vào thị trấn Ngan Dừa các bạn.
Đây là đường Trần Hưng Đạo, thị trấn Ngan Dừa, huyện Hồng Dân. Đây là đường Chu Văn An. Đến đây mình cũng xin tạm dừng. Xin mến chào và hẹn gặp lại các bạn.